Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự đồng hành cùng với nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Lúc mà gần cưới á, em rủ anh đi khách sạn á, sắp đi Nhật rồi. Mình cũng nghĩ mình cho qua đường thôi, để mà đi cho biết mùi đời thôi. Mắc cỡ quá. Kể luôn đi anh. Xong rồi 7 cái luôn. Mời quý vị chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay để chào đón cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi, xin chào hai bạn. Rồi bây giờ giới thiệu về mình cho chương trình được biết. Dạ, em chào chị Hồng Vân, em chào anh Quốc Thuận. Em là Trần Thanh Long, năm nay 31 tuổi, sinh sống và lớn lên ở thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại là em là nhân viên ngân hàng. Mời em. Dạ cho cô Hồng Vân. Cô gì mà cô, chị? Bỏ cắt cái đó đi nha. Rồi, cắt cô. Dạ, cho chị Hồng Vân, cho anh Quốc Thuận, cho quý vị khán giả. Em tên là Trần Trương Huỳnh Như, năm nay em 25 tuổi. Em hiện là chuyên viên thẩm mỹ à. Chuyên viên thẩm mỹ. Chuyên viên thẩm mỹ. Wow. Theo em thì anh Thuận cần sửa cái gì thì khuôn mặt anh anh nhìn đi. Thuận sẽ sáng bừng lên. Anh không cần sửa gì hết, anh Thuận là đúng gu em luôn. Ồ, Anh Thuận là đúng gu em luôn. Chồng em nè, giống chồng em á. Như vậy là Dạ em thích là mặt tròn. vậy à, như Dạ. vậy là cái ngày mà cạo đầu của em nó cũng gần tới. Đúng không? Ủa nhưng mà sao hai em quen nhau ở đâu? Và cơ duyên nào dẫn đưa đường dẫn lối cho hai bạn gặp nhau? Em với vợ em á là quen nhau là cái duyên. Ở đó là em tham gia group bạn muốn hẹn hò offline á trên fanpage á. Thì là lúc đó thì em thấy Facebook của vợ em, nhìn này avatar thôi thì rất là đẹp, tóc dài giống như bây giờ nè anh. Rồi em mới nhắn tin ngày này qua ngày nọ. Lúc đó vợ em cũng nhắn lại á, hỏi thăm em á thì em tưởng em vô rồi. Nhắn tới đợt mà hỏi vợ có bạn trai chưa? Thì vợ mới im, xong cái mất tích luôn. Sao vậy? Tại lúc đó đang có bạn trai đúng không? Dạ không, tại em làm việc em bận, em ít có lên Facebook á. Xong rồi cái đâu khoảng gần nửa năm sau, tới sinh nhật của em, anh mới nhắn tin chúc mình sinh nhật em. Rồi em mới cảm ơn. Hai vợ chồng em 20 ngày là cưới rồi. Hả? Là nhanh quá vậy? Đợt đó là vợ của em là chuẩn bị đi Nhật. Cha mẹ vợ dưới cũng không muốn con đi Nhật nữa. Rồi cái đợt đó thì em vô rồi em tấn công quyết liệt. Rồi em kết sổ luôn. Cưới luôn. Kết luôn. Tại vì nếu mà để Dớt lâu quá luôn. là bà đi Dớt Nhật liền. luôn. dớt Đúng rồi. luôn. À. Đi Nhật để làm gì? Nhưng Dạ em đi du học á chị. Dạ ạ. Rồi ví dụ như trong 20 ngày đó tụi em quen nhau vậy là tụi em có thời gian để mà tìm hiểu nhau, có những cái buổi đi chơi mặn nồng hay là có những cái mà gọi là những cặp tình nhân người ta hay làm không? thân mật nhau quá đó. Cái bữa đầu tiên mà em với vợ em gặp nhau á thì là em cũng là hơi bị vỡ mộng á. Tại vì cái hình ảnh của em thích vợ đối với vợ em là như bây giờ nè, tóc dài rồi xinh đẹp rồi Dạ là tóc nối. Ủa lúc đó là cổ tóc ngắn hả? Tháo tóc ngắn nối lắm ra. anh ơi, tóc ngắn lắm mà sơ sát. Em đâu biết gì đâu anh. Gặp về cái nhắn tin vậy nè, anh thích em như xưa, em giờ anh không thích. Cái gửi tấm hình hồi nào em không biết, lúc em còn nói tóc á. Rồi mới anh nghĩ là hai đứa mình không hợp nhau đâu, anh không mang đến hạnh phúc cho em đâu. Tự nhiên em nghĩ là buồn quá đi coi phim, mình buồn quá thôi rủ hai đi coi phim chung. Tự nhiên về nhắn tin một nùi vậy đó. Xong rồi em mới tức quá, em mới rủ đi uống nước để em nói. Xong rồi đi uống nước nói chuyện, hai đứa mới hiểu ý nhau. Xong rồi lúc đó mới thường xuyên giữ liên lạc. Rồi đến khoảng 20 ngày sau á, ảnh dắt em về nhà. Ảnh nói là em ngày hôm đó em không có biết là dắt về nhà. Em tưởng nó dắt đi vòng chơi không Tự nhiên anh dắt vô tiệm vàng cưới, mua nhẫn cưới. Xong rồi ảnh dắt em về nhà ảnh luôn. Là lần đầu tiên về nhà ảnh nói với ba mẹ là cưới em luôn. Em hoàn toàn ngơ ngác luôn á. Đúng rồi. Dạ. Lúc mà đám cưới em còn bần thần, em không biết sao em lấy chồng. Ủa cái ngày nào có ngày nào ông dẫn vô chỗ khác không? Có dụ em đi Mình ngơ ngác, có dụ đi đâu không? Lúc mà gần cưới á,
em rủ anh đi khách sạn á. Tại Em rủ hả? em định là em nghĩ là thôi mình sắp đi Nhật rồi, mình cũng nghĩ mình chưa qua đường thôi. Xong cái em nói anh ơi, nhưng mà xong rồi á 12 giờ anh đi về nhà anh ngủ đi nha. Em ngủ tay mình được rồi, mai em trả tiền phòng cho. Em sợ liên lụy dính líu tại vì em cũng sắp đi Nhật rồi. Em thôi đi cho biết mùi đời thôi. Rồi vô khách sạn. Xong rồi vô khách sạn, em tắm, em thay đồ ngủ, em đem theo đồ ngủ nữa. Đồ ngủ đẹp lắm. Xong rồi ra, xong rồi hai đứa nói chuyện này kia, tâm sự để hiểu nhau hơn vậy thôi. Xong rồi cái mắc cỡ quá. Vì sao? Kể luôn đi. Xong rồi 7 cái luôn. Bảy cái luôn, trời ơi. Trước kể chuyện khác. Trước khi kể chuyện khác mà. trước sao có đính chính lại không? Ai biểu cái đầm ngủ đẹp quá anh Chi. Đây, đã là đó giờ em chưa biết á, nên em thích. Chưa biết nên em thích. Lần đầu tiên với chồng luôn á. Dạ, xong rồi cái sáng hôm sau chồng em bắt đầu chiều dắt em đi về nhà luôn á. Ba mẹ ảnh chịu. Xong rồi em mới gọi điện thoại về ba mẹ em phải gọi hỏi ba mẹ ơi giờ con sắp đi Nhật rồi. Bây giờ có anh này hỏi cưới con á, ba mẹ con hay là ba mẹ kêu con á lấy chồng là con lấy chồng, ba mẹ kêu con đi Nhật là con đi Nhật. Mà ba mẹ suy nghĩ kỹ nha. Cái mẹ nói mẹ suy nghĩ kỹ rồi con. Mới vừa nói xong suy nghĩ kỹ rồi con, thôi con đi Nhật đi, con đừng đi lấy chồng. Cái nói dạ, vậy thôi để con nói với ảnh. 5 phút sau nhắn lại, thôi con, mẹ và ba và bà ngoại đã nói chuyện kỹ rồi, con đừng đi Nhật nữa, con lấy chồng đi. Em mới nói kêu thôi ba mẹ suy nghĩ có 3-4 ngày đi. Không con, ba mẹ quyết định rồi, đừng đi Nhật nữa, bỏ tiền đi con, bỏ tiền đi lấy chồng đi, ba mẹ quyết định rồi. Không rồi cái em mới gửi hình, lúc chưa có gặp, mới gửi hình của anh này chụp chung với gia đình của ảnh, là ảnh còn một người em trai nữa cũng sắp tuổi á chị. Xong rồi gửi về nhà, ba em nhìn chỉ vô 2 tấm hình, nói là chỉ luôn ngay chồng em luôn, nói là thằng này tao chịu nè, là đúng luôn. Rồi đúng luôn. Dạ đúng luôn. Xong dắt về cha em mừng quá trời, cái hai bên gia đình tổ chức cưới luôn, em chưa biết gì luôn. Ba người ngán nữa, lại người ngán. Xong rồi đêm tân hôn á, cha em á trang trí phòng tân hôn cho tụi em á, trang trí người ta là happy wedding. Rồi cha em là happy picnic. Cái dán cái hình nguyên chiếc xe hơi du lịch vô. Cái xong rồi tối ngủ, hai vợ chồng á, đêm tân hôn mà hai vợ chồng vô ngủ, cái em gái của em 8 tuổi mở cửa ra cho em ngủ chung với. Cái ba người ngủ chung. Xong rồi tối thấy chồng em ôm em, cái em gái em mới lên cho em ôm với. Rồi ba người ôm nhau ngủ luôn. Không làm gì hết. Không làm Thôi gì. nhưng mà cái hôm ở khách sạn là đủ rồi. Đó. Sao giờ con em đi không nổi luôn. Thật tình dễ, thật là dễ sợ. Dễ thương gì đâu. Rồi vậy chứ em có đi nổi Anh không? này đi nổi không? Em cũng đi không nổi luôn. Ủa nói nghe nè, trong cái khoảng thời gian yêu nhau như vậy, đến lúc cưới nhau như vậy, thì em có bất ngờ gì về ảnh không? Tới lúc đăng ký với kết hôn á, là trình bày giấy chứng minh nhân dân, em mới thấy là Quảng Đông Trung Quốc. Em mới gọi điện thoại, em nói mẹ ơi chết mẹ rồi, con lấy chồng Trung Quốc rồi con ơi. Xong rồi mẹ em ở dưới quê nói vậy hả, Trung Quốc hả, chết mẹ rồi Hảo ơi. Lúc đó là ký vô giấy kết hôn rồi. Nhưng mà là em ở đây mà đúng không? Em Dạ, ở đây em mà ở đúng đây. không? Nguyên quán đó đúng không? Dạ nguyên quán. Nguyên quán mà sinh ra ở đây. Dạ. Nhưng mà bây giờ sao về ở thấy chồng có Thấy chiều gia đình chuộng bên mình chồng không? á. Dạ tại vì chồng em chiều em lắm. Rồi gia đình chồng có cưng em không? Dạ gia đình chồng cũng thương, ba mẹ chồng em là số 1. Thấy chưa? Vậy là sung sướng quá rồi. Nhưng mà hai vợ chồng hiện tại là ở riêng. Tụi em cưới nhau là bao lâu rồi? Dạ đến nay Dạ là 6 7 tháng. 7 tháng. 7 tháng. Quá son luôn đúng không? Bây giờ trong 7 tháng đó thì cô này thấy đáng yêu quá. Có tật xấu gì không em? Có tật xấu là hay quên lắm. Thì nói chung là cái đó cũng ưu và nhược điểm á. Nhờ cái ưu điểm đó mà em mới cưới trong vòng 20 ngày. Tại quen mà đâu có nhớ ngày đâu. Em nói 3 tháng. Em mới nói 3 tháng rồi em hút luôn. Nhắc về gia đình, cái em thấy em cảm giác như làm như mọi chuyện nó tiến triển nhanh quá.
mà em lại không nhớ. Em nói anh ơi em thấy mình giống như quen nhau lâu lắm rồi đó. Mình quen nhau bao lâu rồi anh nhớ không? 3 tháng rồi đó em. Nó vậy cũng được ha. Chứ còn biết 20 ngày là mất hồn liền. Em là phải Cưới rồi mới biết. Dạ đúng rồi, hay quên. Rồi Mọi còn chuyện gì nó nữa? dồn nó nhanh quá. Đồ đạc á thì để lung tung, bị cận anh, đeo len thì em hay là đổ Rửa nước len. ngâm á, nhưng mà cuối cùng lại đợt đi Sapa với đồng nghiệp em á thì quên mang cái chai nước ngâm bỏ vô toilet không nhớ, xong cái qua ga cái kèm ghềm em suốt chuyến đi luôn. Đó, Có nghĩa là hay quên Hay ngay cả quên. Quên cái xong rồi việc cầm là- làm nữa. Dạ. Em không nhớ gì luôn. Xong rồi hỏi lại thì nói không nhớ. Nhiều lúc á làm cái gì á em không làm, nói em cũng ủa em có làm luôn rồi em xin lỗi nha, em có nhớ gì đâu. Rồi á là đẻ ăn đứa là coi như là quên Quên luôn đó. luôn. Ừ đó. Con nói anh ơi mai mốt đẻ cho em đẻ thường nha, em mà đẻ mỏi mất trí nhớ. Rồi còn cái tật xấu gì đáng yêu nữa không? Thích Không. chồng không mặc đồ. Đúng rồi, thích em không mặc đồ. Sao vậy? Sao lại thích vậy? Sao lại thích vậy? Kính thưa quý vị khán giả, chồng em giống như là đi bộ đội vậy đó. Sáng mấy giờ thức, làm gì. Lúc đi ngủ phải mặc như là đồ bình thường. Một cái quần nhỏ, một cái quần sọt, một cái áo. Em không thích, em đâu có mò được. Em không có mò được. Ừ. Có bây giờ em thích chồng mập mập như nè. Lúc chồng em cưới em, chồng em chưa có vậy đâu. Chồng em không có mập, nhưng mà em thích chồng em mập cho nên làm cho chồng em mập lên. Xong rồi từ khi cưới em tới giờ chồng em ngủ là không có mặc đồ. Em thấy thoải mái không? Cũng thoải mái anh, chứ ghét cũng quen. Vợ cũng vậy luôn hả? Mới đầu em mặc đồ ngủ đẹp đẹp vậy đó. Sau này em cũng không mặc luôn. Dạ. Rồi là cái tần suất là 6 hay 7 hay 9? Dạo này ít rồi ha chồng. Dạo này tuần chắc 2 lần 3 lần. Vợ em giờ thì hay trốn lắm anh. Hết thích rồi, hết thích rồi. Mỗi lần lâm trận là hô đau bụng hả? Ông phải chú biết bị gì nữa. Tới lúc mà gần chuẩn bị nha, em nói vậy, hôm nay mình làm việc nghe chồng là tối em dắt ăn đồ bổ vô nha. Tối giờ chồng ăn đồ bổ không luôn. Xong rồi tối cái tắm rửa mà đẹp, cái chuẩn bị cái anh ơi em đau bụng của anh chờ em chút. 1 tiếng đồng hồ đi ra chồng em ngủ mất tiêu. Mà ngày nào cũng vậy hết trơn, không biết bị gì nữa. Anh ấy có tật xấu gì không? Chồng em là số 1. Chồng em không hút thuốc, nhậu cực kỳ giỏi, nhưng mà sẽ nhậu đúng hoàn cảnh và nhậu rất là thông minh. Điềm đạm, em không điềm đạm bao nhiêu là chồng em điềm đạm bấy nhiêu. Tật xấu hình như vô em hết. Nhưng mà chồng em có một cái là chồng em lúc chưa cưới em á, là sống chung với gia đình á, mẹ chồng em rất là thương, cho nên là chăm sóc rất là kỹ về việc ăn uống á. Chồng em 31 tuổi, chưa biết nấu cơm. Không biết nấu cơm bằng nồi cơm điện luôn cô hồng Vân. Không biết phân biệt bột ngọt cái gì hết. Không biết cái gì, thiếu kiến thức về nền tảng cuộc sống. Còn em là tự lập từ nhỏ tới lớn, cho nên em biết. Còn chồng em không biết gì kỳ cái đó. Nhưng mà bù lại về kiến thức á, về học vấn thì chồng em học như em làm thẩm mỹ mà. Những cái gì mà mình không biết chồng mình lại biết. Chồng mình không biết thì mình biết, hai vợ chồng bù qua đắp lại, cho nên là cuộc sống nó cũng dễ dàng á. Nhưng mà chồng em đến bây giờ em vẫn bị cái tật là em ăn lại đồ ăn của chồng em. Nhà em có nuôi 2 con chó. Bình thường hai vợ chồng ăn đúng cái xương là cho chó ăn. Em gặm xương rất là hay, em gặm là cụm xương bóng lưỡng giật ra. Con chó không ăn. Chồng em gặm cục xương còn yên nguyên à. Ăn xương không được chị Hồng Vân, chỉ là ăn thịt, ăn cá là phải gỡ ra luôn á. Nhưng xong rồi về em đâu có đâu, em để tự ăn không á. Xong rồi chồng em gặm á, ăn á. Xin lỗi chồng. Nói đi em, nói đi. Chồng em ăn á, xong cục xương còn yên nguyên. Em thấy vậy cho con chó em tức quá, em uổng, em lấy lại em gặm lại. Dục ra con chó không ăn. Hai vợ chồng đi ăn nhà hàng mặc đồ rất là đẹp, em vẫn gặm xương của chồng em. Dễ thương quá à. Vậy là bây giờ đâu có thay đổi gì. Sao đúng không? trời? Có cần thay đổi. Còn gì kể nữa không? Đâu Cho có tật vui nữa xấu không? đâu mà thay đổi. Tại vì á, chị Hồng Nhung biết không, tại vì hai vợ chồng cưới nhau, trước khi cưới là hai vợ chồng có ra những cái quy định. Được cái là hai vợ chồng em xuyên học kiến thức về hôn nhân gia đình lắm. Nếu mà cuộc sống vợ chồng có cái gì chịch một chút, mình biết mình cư xử sai ở đâu hay là ở đâu một chút là mình chỉnh lại liền, cho nên là cũng không có cãi nhau.
Mặc Quá dù hạnh quen phúc. 20 ngày thôi. Mặc Tại dù quen vì- 20 ngày. Chồng em nói chuyện chậm ghì à. Còn em nói chuyện lẹ, mỗi lần cự lộn tới lượt em nó lâu quá. Đợi mình nói á, tới lượt mình cự lâu quá. Cái chồng em nghe nè, mình nóng mình anh nói em nghe nè, từ từ để anh nói cho em nghe. Mọi chuyện còn em thì được cự lẹ lẹ. Mình tức mà đợi tới lượt mình lâu quá thôi nghỉ cự luôn. nghĩ cự luôn. Dạ, Lâu quá, thành ra nghĩ cự. mỗi lần chuẩn bị cự lộn cái chồng thôi em không nói tới anh nữa, cái chồng thôi anh cũng nghỉ nói rồi. 15 phút sau hai vợ chồng quay lại nói chuyện bình thường. Rồi, quá dễ thương. Nhân đây thì em có mong muốn anh ấy thay đổi điều gì đúng không? Em có một mong muốn này, rất là mong muốn luôn. Điều kiện khi mà anh ấy muốn cưới em nói em có 3 điều kiện, nếu đồng ý thì em cưới. Một là ở riêng, hai là phải cầu hôn em, cái thứ ba là tham gia chương trình Vợ Chồng Son. Chịu thì cưới, không chịu thì thôi. Xong rồi Vậy là bây giờ được mấy cái Được rồi? 3 cái rồi. Được cả 3 cái luôn. được 2 cái, còn cái cầu hôn chưa bao giờ cầu hôn. Bây giờ khoan đi, rồi bây giờ tới phần em nè. Em mong muốn cô ấy thay đổi điều gì? Em mong muốn vợ em thay đổi là bớt bấm điện thoại lại. Nhiều khi em về cũng bấm điện thoại luôn. Không quan tâm. Không quan tâm. Em muốn vợ em bớt bấm lại để quan tâm gia đình hơn. Rồi, còn gì nữa không? Dạ hết rồi. Bây giờ em bớt được không? Được. Được, thì bây giờ em có thực hiện cái mong ước của vợ em, cái điều thứ hai hay không? Ngay tại sống truyền hình luôn, đúng chưa? Rồi. Đó. Em nói là khi mà em được cầu hôn một lần nữa, đó cưới đâu được cầu hôn, tự nhiên cưới. Không biết gì, giờ cưới cầu hôn đi. Như làm vợ anh nha. Nắm để Làm vợ anh nha. em suy nghĩ. Hả? Đồng ý đi mà. Suy nghĩ hơi lâu. Chờ mấy tháng không được cầu hôn cho quỳ cho biết. Để em suy nghĩ. Chả lẽ em chơi lớn vậy sao? Đồng ý. Đồng ý. Như vậy là 3 cái điều mong ước của em đã thành hiện thực rồi. Và chúc cho hai em lúc nào cũng nắm tay nhau, viên mãn và hạnh phúc trọn đời trọn kiếp nha. Rồi. Cảm ơn. Rồi, Mừng cảm tụi ơn. Nhiều chuyện một cây luôn anh. Dạ ở dưới tầng G có cái gì hả vợ? Anh yêu nha, em thấy đông lắm, vợ chạy xuống như vậy nhiều chuyện đi, xong tối về vợ kể nha, mất công kể đây mọi người nói vợ nói anh nhiều chuyện. Và bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ tiếp cặp vợ chồng thứ hai. Chào hai bạn. Nhìn rất là ấn tượng nha. Ấn tượng nhất là Nhìn là cái thấy đôi mắt đó. hề ước vui nhộn mà nè. Đó, bỏ cái áo ra cho anh nhìn cho nó body nó bự ra chút xíu cơ. Body ngày xưa xá muối, giờ cưới vợ nó đỡ rồi chị. Tại vợ thương quá, vợ chăm xá muối dồn còn cục. Chồng nói cười sung sướng vậy đó, ngưỡng mộ. Nói nghe nè, ở nhà ảnh có hay làm cho em cười không? Dạ cười từ sáng đến chiều luôn. Đó, thấy chưa? Vậy chứ vợ em có hay làm em cười không? Dạ, vợ em được cái đè em xuống quýnh hoài đó. Thì bây giờ mời hai em giới thiệu về mình ha. Dạ, em chào anh Quốc Thuận, em chào chị Hồng Vân và chào quý vị khán giả. Em tên là Kim Chi, hiện tại đang là nhân viên văn phòng. Dạ, năm nay em 27 tuổi. Còn đây là mì Hàn Quốc. Em là Minh Quốc, Minh Quốc chứ không phải là Hàn Quốc, kế bên thôi à. Hiện tại em là nhân viên sale của siêu thị. Biệt danh ở nhà em là chị Bảy, còn vợ em là chị Năm. Chị Năm với chị Bảy. Mà nhìn thấy Quốc cái hao hao giống người Nhật á. Dạ đúng rồi, em gốc Nhật nhưng mà Nhật Tảo, không phải Nhật. Lần đầu tiên các bạn gặp nhau như thế nào và ai là người ấn tượng đối phương trước? Cái này lần đầu tiên á, thấy bả kéo nguyên cái xe hàng cao bự lắm, cao qua bả luôn, mà tướng dân dế à. Bà bán hủ tiếu hay sao vậy? Dạ không có, kéo xe hàng quá cho văn phòng công ty á. Lúc đó em tí ta tí tẩn đi ở dưới đi vô, thấy bả thấy tội quá, thôi kéo phụ bả vô thang máy. Xong rồi xin số làm quen gà gà. Nhưng mà xin số xong về không có nhắn tin gọi điện gì hết. Tại lúc đó là ảnh đang còn nhớ người yêu cũ. Là lúc đó em mới chia tay người yêu cũ hả? Lúc đó còn đang yêu. Tại lúc đó là cái dạng mình chung tình á, mà mình hám gái á, thì mình thấy gái đẹp mà làm cần thì mình nhảy vô mình ca lăng. Lúc đó em có ấn tượng gì về ảnh không? Ấn tượng là ảnh tốt bụng với lại cái đôi mắt này. Ủa em cũng biết là mở mắt hay đang nhắm mắt nữa. Lúc nào nó cũng có gì. Mắt nhỏ si tình say mê á. Rồi bao lâu hai đứa mới bắt đầu yêu nhau? Đi tham gia chương trình team building nghỉ mát của công ty, xong rồi cái ra ngoài tắm biển á, tự nhiên ở đâu không biết nữa
chạy lại ẵm em vụt xuống biển mà em không biết bơi. Trời Sao ơi. vậy? Cái này em đính chính. Tại vì tính em thấy bạn ngọn mình, bạn buồn. Thì em chạy lại em chỉ ôm bạn vụt xuống biển thôi. Em có biết là bạn không biết bơi không? Dạ em biết thì em đâu có vụt. Trời ơi, vậy đó hả? Rồi xong sao? Dạ xong rồi anh hùng cứu mỹ nhân bay xuống biển cứu em lên, xong hỏi em trời em ơi em có sao không, em tỉnh lại đi em. Cái em đứng dậy em nói hồi nãy tôi nhớ rõ ràng luôn, ông là cái người mà quăng tôi xuống biển nha. Cái sau lúc đó em đứng dậy em chửi quá trời luôn, em nói cầu cho ông ế cả suốt cái cuộc đời này con nhỏ nào nó xui nhất luôn, nó mới cưới ông làm vòng á. Rồi cuối cùng mình sao? xui. Sao? Quăng 2-3 lần bà mới nhớ rõ mặt vậy. Quăng xong rồi kéo lên, xong bà ngồi bà thở cái khỏe, cái em quăng tiếp. Chắc cũng phải chịu đèn mới cho ta ẩm để quăng nè. Không, Cứ gặp người khác là ta phải chống Ông cự em, dữ lắm chứ. cái dòng này là dê mà hạ sách đó, em hiểu không? Có nghĩa là muốn là phải đụng chạm được, cọ quẹt được, nhưng mà không có muốn lộ ra cái điều đó. Không, cái này về có kịch bản rồi. Đó. Tại vì mình trai mình thấy một ngưỡng gái ngồi ngắm cảnh biển, cảm giác nó buồn quá. Quá nên quăng xuống biển. Dạ quăng xuống chơi cho vui thôi. Cũng có duyên ghê luôn á. Dạ. Thiệt á, lỡ mà nó chị là chị không biết bơi, thành Dạ. ra là chị sợ nước lắm. Trời ơi, gặp mà chị mà bị giống như vậy đó nghe là rồi đó, là cái xương không còn đó, phải gãy xương đó. Chị sợ lắm. Này nữa. Bao lâu rồi em mới chính thức cua cô gái này? Dạ, tới lúc đó thì vẫn chưa. Sau đó thì người yêu chuẩn bị đi du học nước ngoài. Dạ, thì lúc đó thì mới chia tay. Dạ. Rồi mới theo đuổi cô này. Bắt đầu em lên kịch bản em cua luôn. Em có chịu ổng liền không? dạ không, lúc giai đoạn của tháng 10, tháng 11 á trời lạnh. Cái xong rồi ngày nào anh cũng ở nhà tự khuấy nước rồi này kia nọ, bỏ vô trong mấy cái cốc nhiệt giữ nhiệt á. Xong ảnh đem lên, ảnh để trên bàn của em làm việc của em á. Em ơi, nếu mà lòng em lạnh á thì hãy lấy cái ly nước này giữ vô, giống như tay của anh ôm em mỗi ngày. Trời ơi. Mấy ngày đầu em không uống, em không biết của ai đó, em không có dám uống. Sao dám muốn? Cũng khoảng 4-5 lần á, lộ ra rồi cổ mới chịu uống. Có một lần ảnh đi vô công ty á, ảnh đi sớm, ảnh vô ảnh mới nói em là em ơi em ra ngoài ngay chỗ cầu thang bộ đi, anh muốn nói chuyện với em. Cái em mới nói là chị ơi anh thích em. Cái sau em mới nói anh ơi, ủa anh không biết hả, em giới tính thứ ba mà, em đâu có yêu con trai đâu, em yêu con gái không à. Vậy á hả? Dạ. Lúc Rồi đó lúc là đó bà sao? nói đừng yêu em là lét á. Nói không sao, lét anh vẫn chịu, miễn yêu em thôi. Anh bẻ cho thẳng luôn đúng không? Ráng bẻ cho thẳng luôn, thôi cho anh cơ hội. Rồi em làm đủ thứ trò này kia nọ, lâu lâu làm bả bất ngờ. Ví dụ như bả vô văn phòng cái chỗ bả làm việc á, thì thấy món quà nhỏ để đó, vừa mở ra xong có món quà, cái em gọi điện về văn phòng, cái nữa em tặng thêm một món quà nữa, double quà. Tụi em gặp nhau cái lần đầu tiên đó là cách đây bao nhiêu lâu? Dạ, cũng gần 1 năm, cưới nhau được nửa năm rồi. Chồng em á lãng mạn như vậy, rồi cũng ga lăng như vậy, thì thật lòng em có ghen không? Dạ có, em ghen dữ lắm. Bữa đó là em ám ảnh luôn á. Hai vợ chồng đi dạo ở cầu Ánh Sao, tự nhiên chợt miệng bà hỏi về người yêu cũ. Thì mình người đàn ông thật thà mà, yêu rồi có gì mình khai hết. Cái nói là người yêu anh chỉ có cười, không cười với ai hết, chỉ cười với anh thôi. Không Rồi. để em nói lại cái câu đó nó cho nó chính xác. Người yêu của anh không thích cười nhưng chỉ cười với mỗi mình anh mà thôi. Ôi lúc nhớ đó nha, bây giờ. trời ơi, em đang đứng ở trên lầu mà em uống một ly cà phê của ảnh mà em nóng mà em bực ghê luôn. Em nói nè, ủa vậy em lại gì vậy? Ủa anh đang yêu em mà, anh vừa mới tỏ tình em cách đây mới mấy ngày mà sao giờ anh nói người yêu của anh. Ủa vậy em lại gì vậy? Ủa em tức dễ sợ luôn. Xong đó theo đó em cầm ly cà phê em tạt hết vào trong quán mặt em đi về luôn. Biểu cảm nó rất là bâng khuâng bồi hồi, nhớ về người yêu cũ mà một cách da diết luôn. Trời. Không có một từ ngữ nào diễn Người tả ta được cái cảm hình xúc động mà. đó. Xong là bữa đó là em vừa phỏng vừa ướt. Cái gì là hất nguyên cái ly. Hất nguyên ly cà phê vô rồi đi về luôn. Em cầm em đặt thẳng vô mặt luôn, em cho bỏ đáng ghét em đi về luôn. Nhưng mà em có nghĩ là thời điểm đó là ảnh đang bắt cá hai tay không? Thì lúc đó em cũng có nghĩ là như vậy, tại vì em còn thấy trên Zalo của ảnh á là còn vương vấn gì đó tới người yêu cũ. Nên em Vấn. Lúc đó là yêu em bao lâu rồi? dạ lúc đó mới quen em được tầm 1 tháng mấy à. Chưa Em quên đúng không? đăng cái tấm hình lên thôi, chứ em không có ghi status gì hết á. Không, ảnh còn đăng như vậy nè: trời mưa, ai kia có nhớ tới anh không? Đúng Xong rồi. rồi để cái hình mặt còn buồn hiu của ảnh Trời, tới. nói Phong Long vậy là cái người kia cũng đọc vô cũng chạnh lòng liền chứ bộ. Trời ơi, tội nghiệp quá, anh đang ngồi ngoài mưa được. Ngay cái thời điểm mà ảnh còn hôn em vào ngày 14 tháng 2 á, thì khuya ngày 14 tháng 2 á, thì em đang cầm điện thoại anh em chơi. Người yêu cũ của anh nhắn tin cho anh ơi, anh đang làm gì đó, anh có nhớ tới em không? Em nói là anh đang nhớ tới em, có thử các bạn kia trả lời sao thì anh này
thấy quay qua giật điện thoại. Anh này hỏi là có chuyện gì không em, hỏi là em nghe nói anh đã quen một người khác, không biết có đúng hay không, bây giờ mình có thể làm lại từ đầu hay không. Trời, lúc đó nha, trời ơi, tim em nó như muốn ngừng đập vậy đó. Em nói ủa tại sao mới còn hôn em mà này kia kia nọ, làm em cảm thấy rất là bức xúc. Lúc đó nha, em muốn đặt bể điện thoại xong em muốn đi về luôn á. Mình không quen thì mình cứ xem như bạn, còn đây thì chụp không quen là cắt. Rồi cô có trả lời lại không? Dạ không. Qua ngày hôm sau nữa, hai đứa đang ngồi đi ăn ở quán sushi, cô đó nhắn tin tiếp mà ảnh là ảnh chặn tin nhắn. Cái em bấm vô tin nhắn chặn: anh ơi, vậy bây giờ anh có thể cho em một cơ hội lần cuối cùng để em quay lại bù đắp là những gì em đã làm tổn thương trái tim anh không? Trời ơi. Lúc đó thì em Có đã trả lời hiểu, lại không? em hiểu chồng em rồi nên em đưa điện thoại lại, em nói là em nghĩ là anh nên có một cái động thái gì đó dứt khoát với cô gái này đi. Thực ra khi đã yêu nhau rồi khó trở thành bạn được lắm em. Khó lắm. Thành ra cho nên là cái điều mà hay nhất là dứt khoát. Đúng không? Chị với em bây giờ làm bạn được, chứ bây giờ thử mà em với Thúy Nga đâu làm bạn được. Gì vậy? Trời đất ơi. Rồi bây giờ là tất cả mọi thứ đã giải quyết xong hết chưa? Dạ rồi ạ. Một năm các em có giữ cho nhau không? Đàn ông chân chính giữ tới cuối luôn. Vậy đó hả? Thậm chí qua luôn á. Thì sau khi mà rước dâu về xong rồi tối á, thì hai vợ chồng em kéo đồ về nhà riêng. Qua nhà riêng thì ảnh tắm rồi ảnh kêu là em ơi, mình cũng có một chút gì đó đi. Cái em cũng trung lắm, em mới nói là thôi cứ từ từ đi. Anh nói không, em cứ nằm im đó đi, anh sẽ làm hết. Chuyện cứ để anh lo. Cũng được một chút rồi, cái tự nhiên em sợ quá em la lên. Sau cái anh nói cái gì vậy, ủa sập nhà hả, vụ gì vậy? Thôi đừng, em sợ. Cái gì vậy trời, gì vậy má? Là coi như tụt cắm út nữa. Cả năm trời rồi, mình gìn giữ cho nhau mà. Tới ngày đó mình rạo rực rồi, mình làm hết tất cả luôn rồi. Bà làm quất một cái, gì vậy má? Quất luôn rồi. Từ thượng mà xuống lầu trệt luôn đúng không? Dạ đúng rồi. Là nguyên đêm không làm được luôn. Dạ, Sao nguyên vậy, đêm sao? cái dẫn bả ra lớp, hai vợ chồng nhậu tới sáng rồi về. Sao vậy Chi? Sao em sợ hả? Dạ em sợ. Ảnh là người đầu tiên của em hả? Dạ đúng rồi. Rồi đêm sau làm sao? Dạ đêm sau cũng không có làm gì luôn. Em cũng thiết kế này kia nọ, đèn đến nặng mạng lắm nha, tắt đèn tối tối rồi thắp nén lên nữa. Mới đầu bà cũng chịu. Cũng tới khúc cao trào, thôi anh ơi đừng nữa anh ơi. Trời ơi. Rồi xong. Bao lâu mới được? Dạ cũng cỡ 2 tuần á. 2 tuần đó vui không? Dạ vui vậy. Em làm đồ ăn xong cái em mua thêm chai rượu vang. Xin chứ sai rồi. Sai dở mà. Sai dễ mần. Lúc đó cũng lơ lửng rồi. Được mình mần luôn. Ok đúng không? Ok. Em sao? Tò mò quá à. Dạ thì lúc đó em xỉn rồi, cái em nằm chổng gọng, ông hỏi em có cái trò này vui lắm, hỏi trò gì anh? Trò này hai đứa chơi thôi. Xong thế là ảnh làm tới luôn. Nhưng mà em thấy vui không? Ngủ mất tiêu rồi. Ảnh cho em uống hết nguyên chai rượu luôn rồi. Là em ngủ ông muốn mần gì ông mần á hả? Dạ đúng rồi. Chết cha, sao một đêm tỉnh dậy biết mình không còn con gái thôi. Dạ. Sau một đêm tính dậy là em từ trên giường em phi thân xuống đất. Em ngủ dậy em thấy xong hết rồi, em tức quá em đạp cái lọt giường. Tại sao vậy hả, dám dụ tôi? Nè hỏi thiệt nè, bây giờ đứa nào dụ đứa nào? Bây giờ em bị dụ chị. Anh làm về mệt đó. Anh ơi chơi gì? Mệt thiếu nổi chơi. Chơi phải làm cái gì? Lúc trước tại mình ham vui, giờ mình mệt rồi tới bả ham vui. Ai kêu dụ dỗ em chơi trước chi, giờ em ghiền rồi thì ngày nào em cũng phải dụ chơi lại. Đó anh thấy không? Tại sao ngày xưa 6 múi, bây giờ như anh 1 múi thôi à? Có loại tật xấu chưa? Dạ có. Trời ơi chồng em nhiều tật xấu lắm, kể từ nay mà tới sáng mai luôn, không biết tới mai mà. Vậy đó hả? Dạ mỗi sáng sớm là vợ mà chuẩn bị tắm xong rồi, chuẩn bị đứng trước gương chuẩn bị thay đồ đi làm á, lại tự nhiên nắm quần vợ tuột xuống vậy nè. Em hỏi làm cái gì vậy? Không, cái này nó vui. Cái mỗi lần ổng ăn cơm xong á, đứng ngay cái bản mặt của em này nè, ở hết vô mặt em hưởng hết luôn vậy đó. Anh là dành những cái phần tinh túy nhất của cuộc đời đó anh dành tặng cho em. Không, ở này vui mà, không sao đâu. Còn cuộc đời của em giống như là đi tìm ba cái tóc dơ của ảnh mang về, đi làm về xong rồi cái đem đi giấu. Thấy vợ mình ngày nào cũng giặt hết thì thấy tội bả quá. Thôi em dự định là em gom đóng lại giặt luôn một lần cho khỏe. Em được cái em nhây lắm. Cái Tự Kể đi. Anh này đại hội dệt mặt anh chứ không phải đại hội dệt mặt em. Chút nữa tới quất nha. Dạ, mới tới. Rồi giờ Dạ, nè đây là tiếp em. tục đi Dạ, đây là ha. em. Nhiều chuyện một cây luôn anh. Dạ ở dưới tầng G có cái gì á vợ? Anh đi ngang anh thấy đông lắm, vợ chạy xuống vậy nhiều chuyện đi, xong tối về vợ kể nha, má công kể này mọi người nói vợ anh nói anh nhiều chuyện. là ông thấy chuyện gì là ông lên suối vợ đi xuống coi.
Yên tâm đi, không sao đâu. Qua chương trình thì sao mà mọi người biết hết á nha. Dạ, chuyên gia dụ dỗ em. Em ơi, hôm nay anh thấy da mặt em không đẹp rồi đó, đi spa đi em. Xong cái vô cái hỏi, trời ơi chị, mỹ phẩm này có tốt cho da em không? Ảnh đang hỏi ảnh đó. Trời ơi chị, hôm nay mặt em như nào, có mụn không nè, chị thấy không? Trời ơi, chị phải chỉ cho em loại mỹ phẩm nào tốt cho da em. Trời ơi mà chị coi nè, trời ơi dạo này da em như nè. Ngày xưa đâu có vậy đâu, ngày xưa mà em biết vậy em đâu cưới đâu. Riết mà mấy cái tiệm spa của em là quen á, mà em tới một mình cái hỏi, ủa Nam Quốc đâu hết trơn rồi chị. Hôm nay nói vậy, làm xong ra rồi mà còn đứng nhiều chuyện với bà chủ. Chị, trời ơi, em thấy hôm nay nhà chị vậy nè. Trời ơi chị, hôm nay nhà chị có trồng cây hoa mới hả? Chị, ủa đối diện nhà chị họ đang xây gì với chị? Đứng nhiều chuyện với bà chủ. Trời ơi, một cây luôn, nhiều chuyện không còn cái gì mà để nói. Anh chị cũng phải hiểu là mình chở vợ mình tới spa thì bả đâu có làm một suất đâu, bả làm thôi 2 suất. Bả phê bả ngủ ở chổng luôn, không lẽ mình ngồi không thì mình kiếm chi chủ tiệm mình tâm sự mỏng với nhau thôi mà. Chị tưởng là em vô làm luôn. Chỗ có thì em vô hai vợ chồng suất luôn. đúng không? Dạ. Chỗ nào không có thì mình tâm sự mỏng thôi mà. Nói chung là ảnh Nhưng mà lọc ra là chỉ có cái ở dơ á là tật xấu thôi. Dạ còn nữa chị, mỗi lần mà em buồn á, cái em đi làm về có vấn đề trong công việc á, cái bắt đầu quay qua xách cái giỏ. Chị Năm, để chị Bảy nói chị Năm nghe nha. Trời ơi, hôm nay chị Bảy nhiều chuyện lắm. Chị Bảy nói chuyện đâu nói chị Năm nghe nè. Trời ơi, đứng mà em nói em đứng hình luôn. Nhiều khi xách cái giỏ quen rồi bả không ấp phê, mượn thêm cái váy của bả nữa, chơi vô. Xong cái bả thay qua, cái gì ông nội, dành cái váy của tôi luôn hả? Đó, hai chồng giành đầm của nhau làm chị dễ Bảy thương với chị quá. Năm. Nhà luôn rộn rã tiếng cười mà mới có con, chắc con nó thích lắm nè. Lúc mà bả stress về nhìn mặt thấy tội lắm, mặt sụ xuống giống chó mặt sệ vậy á. Thấy tội lắm, thôi em làm cho bả rảnh lên chút xíu. Mà bả rảnh xong rồi bả đè em xuống, bả quýnh em hoài à. Quýnh ra stress đó vậy. Kể tiếp luôn đi, kể tiếp là nè, hay đánh chồng nè. Bả giật mình xuống, cái bả đi lên đi xuống giống như đi massage vậy á. Bả đi xéo vài lên lần người em Bả đó, đi lên người phải không? dạ đúng rồi. rồi. Massage đó. Thay vì tiệm massage người ta đi xong em khỏe, còn này đi xong là em lúng luôn á. Đó. Thì em cũng thương anh mà, đúng không? Giờ em con trò tiêu khiển trước khi ngủ vui lắm. Chồng xích vô đây chờ nói nghe này nè. Vừa xích vô bả chùm mà lại bả làm rồi là coi như lúc đó là em lên đấy ốc rồi đó. Bả xem qua, ê chồng còn tỉnh không chồng? Chắc tỉnh á. Hai đứa đi du lịch, cái phòng thì nó cũng nhỏ kín nữa, cái bả chơi xì ra một cái em biết là em nín thở, em chốt cửa lại, bả nín thở không nổi, bả hít trước. Cái đó là tự sát đó. Dạ tự sát. Cái đó là em muốn mất tình này. Nguyên đai nguyên kiện luôn. Dạ, đúng rồi. Tự mình á, tự mình đập vô trong cái bản mặt của mình đó. Dạ. Tự đánh bom tự sát. Tự chết Rồi. luôn á. Ví dụ như chồng đang ngủ ngon lành á, mà mở máy lạnh quá, vậy chồng có gì vậy? Giơ hai tay lên anh. Nửa đêm giơ chi bà thì cứ giơ lên đi, giơ lên hai tay thọt vô kẹp xuống. Trời ơi má ơi, nó buốt sướng như đâu luôn. Có mấy lần ảnh đi nhậu xỉn về đâu còn cảm giác gì nữa đâu. Trời ơi, em bắt đầu lấy son phấn em vẽ đầy mặt. Em còn ghi chữ lên trên trán nè, anh thề sẽ không bao giờ đi nhậu nữa. Có chụp hình lại không? Dạ có. Chụp hình quay phim lại á. Chụp tính đăng Facebook. Chửi rồi thôi đăng Zalo. Hên là không có đăng. Hai người này dễ thương quá. Quá dễ thương. Có nhiều khi bả buồn quá, hết trò rồi, cái lấy dây thun cột bả hai chùm bên đây, em chùm chính giữa ở đây nè. Đó. Xong để điện thoại lên quay, bắt con gà lên nóc nhà, nhà, hai vợ chồng nhúng nhảy vậy đó. Ôi vui Trời quá hả? ơi, vui. Hai chồng đèn hề lắm á, nhiều. Bữa đó em mở ra cái loa hơi bị lớn, cái ông hàng xóm cái bên ông gặp cửa hỏi em ơi, giờ này cũng 12 giờ đêm rồi, em làm cái gì nhỏ nhỏ thôi em. Có nói dạ em xin lỗi. Không, lúc Tại đó lần này em cũng hơi đút quá cái đầu chói. ra, người ta cũng hơi giật mình. Đút cái đầu ra, tự nhiên trời Quốc bữa nay mày chơi cái đầu độc quá Quốc. Nãy giờ còn đánh thêm cái son môi màu đỏ. Hai cái cục bên đây hồng hồng lên này nó chói nhìn. Vậy là hai người này chắc cũng có gì mong muốn thay đổi nhau đâu ha? Dạ. Có không? Có thì muốn có không? nhiều lắm chị. Đâu em mong muốn vợ em thay đổi gì? Vợ em được cái không? Bả rất là kỹ tính, bả lên nguyên một cái len luôn. Cuối cùng xong rồi là thích là đi thôi. Không có dính chấu gì cái len hết đó. Giống như lên Đà Lạt chơi đi, lên Đà Lạt chơi lên nguyên cái len nè, bữa nay đi đâu đó, nhưng mà không có đi hướng ngược lại không à. Thì giờ đó là ý em muốn thay đổi. Thay đổi cái gì nè? Khi mình lên cái gì rồi đó, mình Ngủ. chịu có làm giống một chút xíu. Em không cần 100% đâu, 50 cũng vui nữa. Hai vợ chồng đói cái anh ơi em muốn ăn bánh canh, mà nửa đêm rồi, ok dáng chạy đi kiếm bánh canh, chạy được nửa trường. Anh ơi em muốn ăn vú heo nướng. Vú heo nướng là Phải đi hoành ngược lại ra vú heo nướng, chạy gần tới vú heo nướng. Thôi anh ơi em muốn ăn bún riêu.
Nói chung là chồng mong muốn vợ có lập trường vững chắc trong mọi thứ. Đó, vậy thôi gì đúng Dạ, không? đúng rồi. Còn vợ sao? Em thì em cũng thích anh Quốc cứ như vậy, mà yêu em nhiều hơn một chút, chiều em nhiều hơn chút, mà đừng có chơi dơ với em quá. Thì nếu mà nói đổi dơ về vớ thì vợ em cũng có chút chốt. Chân bà ngủ bà hay mang vớ, chọt vô lỗ mũi tỉnh dậy đi chồng. Lúc đó là ná thở rồi đâu Lấy tỉnh hai rồi. chiếc này nè, Thở chọc thẳng vô trong cái lỗ mũi. Cái Hai cặp chồng này chắc phải có đứa con đi đặng mà con nó được hưởng những cái gọi là những cái năng lượng vui vẻ của cha mẹ. Lúc này là lúc mà nó sung sướng nhất á. Chứ còn có những nhiều cặp họ mệt mỏi rồi chứ họ cũng không thích chơi. Và Đó. anh cũng mong là các em cứ giữ mãi những cứ giữ cái thanh xuân này. cái thanh xuân, và đồng thời là những cái thú vui đặc biệt như thế này ha. Và hãy tận hưởng cái khoảng thời gian đang là rất là son như thế này. Đúng rồi. Đó. Rất Để là cho hạnh con phúc. rồi là mình sẽ tập trung vào nó nha. Đúng rồi. Xin chào Chúc hai tụi em em. hạnh phúc nha. Dạ, em cảm ơn. Cảm ơn tụi em. Dạ. Bây giờ sẽ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm cao ban long, nhung hưu và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc của Trung ương 3, giúp tăng cường nội tiết tố nữ, hỗ trợ làm giảm các triệu chứng của thời kỳ tiền mãn kinh như bốc hỏa, nám sạm da, suy giảm chức năng sinh lý nữ. Và món quà thứ ba đó chính là tổ yến chân đường phèn và nước yến nhân sâm, có tác dụng bồi bổ cơ thể, tăng cường sức đề kháng, hỗ trợ miễn dịch và làm chậm quá trình lão hóa. Sản phẩm của Yến Xào Sông Yến, thương hiệu vì sức khỏe. Và món quà thứ tư đó chính là một máy sấy tóc đến từ thương hiệu Yakio và một miếng cước chùi nồi. Và bây giờ để đến cái phần bốc thăm trúng thưởng đó thì chúng ta là phải vượt qua một cái bước gọi là bước kiểm tra hiểu ý. Bây giờ các bạn đâu lưng lại, coi cái cặp mà này hai có vợ hiểu chồng ý đâu nhau lưng hay lại không nha. Nghe kỹ nha. Vợ chồng bạn thích nuôi con vật nào nhất? Để coi hai vợ chồng bạn thích nuôi con gì nhất. Giơ ra. Xong rồi. Con chó. Con gì? Bà xã không thích nuôi luôn. Hay Cái cặp quá. này quá hiểu ý nhau luôn. Hai cô dâu, một người thích nuôi chó, người không thích nuôi con gì hết. Chúng ta hãy quánh tù xì nha. Rồi, quánh tù xì. Tù xì. Rồi, nào. Rồi, như vậy là mời vợ chồng em chọn màu đi. Màu gì đây? Trời ơi, lấy của tôi rồi. Rồi, đứng xuống nha. Rồi, để Hai chồng bạn em màu chọn gì? trước. Màu vàng. Chị màu đỏ. Màu đỏ đúng không? Rồi, em màu ok. xanh nè. Rồi. Xanh. Rồi, mời các bạn chúng ta sắn lên cái thùng mình đi. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Xin mời quý vị chúng ta đếm to lên nào. 1 Trời ơi. Và sau đây mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị mở nào. 1, 2, 3, mở. Wow. Chúc mừng cặp vợ chồng của em đã nhận được phần quà, đó chính là một bộ sản phẩm kiều sắc Trung ương 3. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Quốc đã may mắn mang về cho gia đình chúng ta, đó chính là một bộ sản phẩm tổ yến chân đường phèn và nước yến nhân sâm. Đây là một sản phẩm của Yến Xào Sông Yến. Kính thưa quý vị, bây giờ thì Quốc Thuận xin thay mặt cho chương trình Vợ Chồng Son xin cảm ơn nhãn hàng Sâm Nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Và thời lượng phát sóng của tuần này của chương trình Vợ Chồng Son đã hết. Hẹn gặp lại quý vị vào tuần sau. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Cái cách mà quan tâm mình kỳ lắm. Em có chồng không? Thuốc nào cháo nè. Vậy đi.
Rồi cái bỏ đi tê, em không biết là ủa tại sao tự nhiên anh lại mua thuốc mua cháo cho em. Không lẽ giờ đứng em ơi dồn câu giọng cổ mới đưa nữa hả? Về cơ bản thì gia đình cũng là một cái rào cản đấy. Ấn tượng với gia đình nhà nụ với em ấy là không tốt. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.